Quý vị đang theo dõi kênh YouTube của trường doanh nhân HBR. Quý vị và các bạn thân mến, Beer Tiger với định hướng chiến lược trở thành biểu tượng bia của người châu Á, Heineken Asia Pacific quyết tâm thay đổi bằng chiến lược tái định vị đầy tham vọng. Không chỉ thay đổi bao bì của nhãn hiệu, Tiger còn mang đến những chiến dịch marketing truyền cảm hứng tới các bạn trẻ. Chiến lược marketing của Beer Tiger đã giúp thương hiệu định vị đúng bản sắc, hình ảnh để đem đến tên tuổi như hiện nay. Vậy ngay sau đây, hãy cùng trường doanh nhân HBR phân tích những điểm nổi bật trong chiến lược marketing của Beer Tiger, khẳng định xứng tầm bia của người châu Á. Từ bia địa phương trở thành thương hiệu được nhận diện trên toàn cầu. Tiger Beer không chỉ là một loại sản phẩm gắn liền với một quốc gia cụ thể nào cả, mà dường như gắn liền với cả châu Á. Thương hiệu này đã thắng thế trên thị trường quê hương và sau đó tiếp tục lan tỏa sang những thị trường các nước trong khu vực khác như một cuộc chiếm lĩnh dòng bia cao cấp của châu Á. Từ bia địa phương đến biểu tượng nổi tiếng toàn cầu, Tiger Beer đã được ủ ở 11 quốc gia, được tiêu thụ tại hơn 75 quốc gia trên toàn thế giới. Venus Test, người đứng đầu bộ phận tiếp thị tại châu Á Thái Bình Dương Singapore, cho biết thành công của thương hiệu bắt đầu từ nguồn gốc của việc đẩy lùi những gì đã được coi là không thể. Cụ thể là vào tháng 8 năm 2012, Heineken đã thôn tính thành công thương hiệu Beer Tiger. Đây được coi là thương vụ thâu tóm lớn nhất trong ngành bia và nước giải khát khu vực châu Á Thái Bình Dương. Khi vào tay thương hiệu nổi tiếng toàn cầu Heineken rồi, thì Beer Tiger đã là một chú hổ dũng mãnh. Giờ hổ như được chắp thêm cánh, Tiger Beer mang đến những chiến dịch marketing đỉnh cao, thu hút toàn giới trẻ châu Á. Những chiến dịch đem tới cảm hứng cho các bạn trẻ toàn châu Á. Nền tảng thương hiệu toàn cầu của Tiger Beer, Unchained, không chỉ là phép ẩn dụ mô tả về cách mà thương hiệu này mang lại một sự dũng cảm tới cho toàn châu Á, mà còn chính là bước đi đầu tiên trong chiến lược thu hút khách hàng các nước này. Ý tưởng của chiến dịch Unchained với key message đó là Don't live in a cave, đừng sống trong một chiếc lồng. Hiểu rõ sự khác biệt về văn hóa mỗi quốc gia, Unchained đã viết nên những câu chuyện khác nhau qua thông điệp, đánh thức bản lĩnh tại từng quốc gia khác nhau. Đặc trưng của mỗi câu chuyện đó là những bó buộc mà các bạn trẻ phải chịu đựng khi sống trong một xã hội đầy những yêu cầu và chuẩn mực. Dòng Beer Tiger như một người bạn đồng hành, thúc đẩy các bạn trẻ sống cho những giây phút hạnh phúc cá nhân, dám bứt phá và thoát khỏi ngục tù để nắm bắt cơ hội của chính mình. Thông qua ý tưởng lớn, Tiger muốn truyền tải đến giới trẻ châu Á rằng cho dù là ai, ở bất kỳ vị trí nào trên xã hội, hãy sống hết mình, vượt qua khỏi rào cản của bản thân và xã hội. Bên cạnh đó, Tiger đã tiếp tục mang đến chiến dịch Unchained Heroes, chiến dịch mang tầm cao mới. Tiger đã phát động chiến dịch Unchained Heroes mới nhất trên toàn cầu, tập trung vào các nhà sáng tạo trẻ có cách tiếp cận táo bạo với ngành nghề của họ. Điều này cũng đồng nghĩa với việc thương hiệu đang hoạt động tiếp thị hăng say trên 13 thị trường để chứng tỏ rằng bất cứ ai trong số chúng ta cũng chính là những anh hùng đang tự giải phóng chính bản thân mình. Tiger vẫn đang là chú hổ dũng mãnh của làng bia châu Á. Với niềm tự hào của một thương hiệu bia châu Á rạng danh trên thế giới, Tiger đã tự làm mới mình thông qua nhiều chiến dịch nhằm mang đến một hình ảnh mạnh mẽ và hiện đại, nhưng đồng thời vẫn giữ được nguyên chất lượng và hương vị tuyệt hảo, khẳng định vị trí dẫn đầu trong sự lựa chọn của giới trẻ châu Á. Vừa rồi, trường doanh nhân HBR đã mang đến một vài phân tích nổi bật trong chiến lược marketing của Beer Tiger. Hy vọng rằng nó sẽ là những kiến thức hữu ích cho quý vị và các bạn trong ngành marketing. Chúc quý vị luôn thành công. Còn bây giờ, cảm ơn vì đã chú ý theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những bài học tiếp theo.